Chào cô chú, anh chị và các bạn. Món thịt luộc hai đầu da, bánh tráng để rau sống lên nè, thêm bún nữa, dưa leo nè. Nếu mà không có thơm anh chị có thể dùng xoài, thêm thịt lên. Cuốn cho chặt lại và thưởng thức thôi. Cái này chấm lút thoải mái. Công nhận nó chấm kèm với mắm nêm ngon, vị chát của chuối này, chua chua của khế và thơm ha, hòa quyện với lại thịt béo béo, nó tuyệt vời làm sao á. Mong rằng món ăn mà em chia sẻ ngày hôm nay giúp cho gia đình cô chú có thêm thực đơn mới. Em đã mua cái miếng thịt mông, ở chỗ phần mông con heo nó cong cong này anh chị. Cái miếng này nó nạc và mình làm cái thịt hai đầu da thì nó sẽ dễ làm và nó ngon hơn. Hoặc là anh chị mua cái miếng thịt nách cũng được. Bây giờ cái miếng này nó dày quá thì em sẽ thẻo bớt cái phần thịt nạc này đi, để cho nó mỏng mỏng hơn, mình làm ra nó sẽ đẹp hơn. Miếng thịt này là 1 kg. Sau khi mà em cạo rửa sạch sẽ trắng trẻo phần da rồi á thì lau cho thịt là khô luôn nè. Nó khô, phải khô giống như thịt mình mới mua về mới được. Bó vào nó mới dính được ha. Thịt ba chỉ làm không được bởi vì nó có mỡ, nó không có dính đâu. Em chuẩn bị ở đây là 1/2 muỗng canh nước mắm 8g, 1g muối, 1/4 muỗng cà phê, 1/4 muỗng cà phê bột ngọt 1g, một chút xíu đường, 1/4 muỗng cà phê 1g luôn. Khuấy cái hỗn hợp này cho nó tan rồi thì mình ướp vào cái mặt thịt. Sau khi thoa đều lên đây rồi thì anh chị để ướp cho nó thấm 30 phút giùm em. Đã được 30 phút rồi nè. Bây giờ em sẽ cuốn nó vào và mình cột cố định miếng thịt lại. Em cuốn cái tia thịt cho nó hai cái mặt thịt nó sát vào với nhau rồi em cũng lấy dây em ràng em cột cho chặt lại. Cái này là chỉ thực phẩm chị nhé. Dùng cái lạt mà gói bánh tét á, cột nó dễ hơn. Giờ em sẽ đem đi luộc luôn anh chị ha. Đây là 2 lít nước em đã chuẩn bị để luộc thịt. Em sẽ cho các cái gia vị vào luộc để cho cái thịt nó được thơm ha. 40g hành tím em chẻ đôi ra nè. 2 muỗng canh nước mắm 30g. Nước mắm cũng vậy, cho vào đây luộc nó sẽ làm cho cái thịt nó thơm, nó khử mùi á. 1/2 muỗng cà phê muối 3g. 2g bột ngọt, 1/2 muỗng cà phê tiêu, cho vào cho nó thơm luôn. Nấu cho nó sôi tim tim lên rồi thì cho thịt vô. Em luộc cho nước nó sôi trở lại nè, và giảm lửa nhỏ thiệt là nhỏ để cho nó sôi thiệt nhẹ luôn. Sôi nhẹ, hơi động đậy mặt nước thôi, và em luộc 20 phút. Tùy theo miếng thịt lớn nhỏ mà anh chị canh thời gian nha. Nếu mà miếng thịt lớn hơn thì mình phải luộc 30 phút. Rồi bây giờ bắt đầu em canh giờ nè, 20 phút từ khi mà mình giảm lửa nhỏ nè. Em chỉnh lửa cho cái bề mặt nước nó sôi nhẹ, nó hơi rung rinh thôi á. Bây giờ thì em đậy nắp hé hé lại và em luộc 20 phút. Và em luộc được 15 phút thì em sẽ trở cái mặt lại. Có một chút bọt này anh chị hớt bọt giùm em. Và mình tiếp tục luộc thêm 5 phút nữa cho nó đủ 20 phút. Rồi luộc được 20 phút rồi, bây giờ anh chị tắt bếp, mình đậy nắp lại và ủ ở đây 20 phút nữa nha. Làm như vậy để cho miếng thịt nó chín từ từ. Sau khi ủ được 20 phút rồi thì em bật lửa lớn cho sôi trở lại. Nước sôi trở lại rồi nè, mở nắp ra và giảm lửa. Tiếp tục luộc 15 phút nữa cho nó chín hẳn luôn. Thì cũng tùy miếng thịt ha, nếu mà miếng thịt to mình luộc 20 phút. Còn này miếng thịt của em nó nhỏ có 1 kg em luộc 15 phút nữa thôi. Miếng thịt này em chọc thử thì nó vô rồi nhưng mà đang còn cứng. Sau khi em luộc lần 2 được 15 phút nữa rồi thì bây giờ mình vớt ra nè anh chị. Vớt ra rồi em thả vào trong cái thau nước lạnh nè, nước sạch. Mình rửa lại, rửa nhanh, rửa qua thôi, không có rửa lâu. Rửa xong rồi em cho vào cái rổ này nè, lấy cái tô úp lại để cho cái miếng thịt nó nguội tự nhiên. Thịt nó không bị khô, cái da không bị thâm, bị đen. Thịt đã nguội rồi, bây giờ em sẽ cắt thịt luôn. Thịt chín mà bên trong vẫn đang có cái màu hồng hồng nè. Chín hẳn rồi đấy, nhưng mà cái màu phải hồng hồng như vậy mới ngon á. Thịt hai đầu da này anh chị ơi,
nấu nhỏ lửa cho nên là thịt bên trong nó chín hơi hồng hồng tí xíu nha, thơm ngon lắm. Bây giờ thì mình cho ra dĩa ăn cùng với lại bún rau sống các loại nha. Bánh tráng để rau sống lên nè, thêm bún nữa, dưa leo nè. Nếu mà không có thơm anh chị có thể dùng xoài chua, chuối chát nữa. Thêm thịt lên, cuốn cho chặt lại và thưởng thức thôi. Mắm nêm thơm mà nó đậm đà, vị mặn mặn ngọt ngọt, chua nhẹ rất thanh luôn. Cái này chấm lút thoải mái, rất là tuyệt vời. Công nhận nó chấm kèm với mắm nêm ngon, vị chát của chuối này, chua chua của khế và thơm ha, hòa quyện với lại thịt béo béo, nó tuyệt vời làm sao á. Món thịt luộc hai đầu da là món ăn thường ngày trong gia đình, hoặc là dịp cuối tuần, hoặc là trong những cái dịp lễ Tết họp mặt, mình làm ăn rất là hợp luôn. Mong rằng món ăn mà em chia sẻ ngày hôm nay giúp cho gia đình cô chú có thêm thực đơn mới. Một chai mắm nêm 250g, dùng cái loại trung vị, nó có loại mặn và một loại pha sẵn không mặn mà nó cũng không có lạt. Nước để pha vào mắm nêm thì em dùng nước dừa. Anh chị có thể thay thế bằng nước đun sôi để nguội nhé. Thì một chai mắm này em sẽ dùng 2 chai nước dừa tươi, tức là 500ml nước dừa, 500g nước dừa. Đây là mắm Dị Cẩn, anh chị có thể dùng các thương hiệu khác cũng vẫn được, nhưng mình chọn cái loại trung vị ha. Cái loại mặn quá thì lúc đó là phải pha chế nó khác đi. Rồi em khuấy cho nó đều lên, thì bây giờ mình ra mình nấu luôn nè. Em có 3 tép xả, em cắt cái phần gốc này nè, em dùng 30g xả. Ở đây là 50g ớt, thì có 2 cái quả ớt màu cam cam này là ớt cay nè, còn lại là ớt không cay màu đỏ đậm đó. Em dùng 50g, trong đó có 10g ớt cay nha. Thì nếu mà anh chị thích ăn cay nhiều hơn thì mình cho thêm ớt hiểm vô. Tỏi là 30g, em đập dập ra để mình xay cho nó dễ. Bây giờ thì em sẽ cho vào trong cái cối để em xay nha. Nếu mà anh chị không có cối thì có thể là sắt mỏng và băm nhuyễn ra cũng được. Trái thơm 500g, bây giờ em cắt nhuyễn nó ra. Dầu nóng rồi thì em sẽ phi cái hỗn hợp tỏi với lại sả ớt luôn. Lưu ý là tỏi với sả ớt này mình chỉ phi thơm thôi, không phi vàng anh chị ạ. Lúc này nó đã thơm rồi nè, nghe cái mùi thơm thiệt là thơm rồi thì em sẽ cho thơm vô. Khi nào mà mình thấy cái nước thơm nó rút khô rồi thì sẽ cho mắm vào. Lúc này thơm nó rút hết nước, nó ráo ráo rồi thì em cho mắm vô nha. Và tiếp tục nấu cho nó sôi trở lại. Nấu cho sôi trở lại rồi thì em sẽ vớt cái bọt này đi nha, rồi mình nêm lại. Lúc này thì em nêm vào đây 75g đường, 5 muỗng canh, 5g bột ngọt, 1 muỗng cà phê, 1/3 muỗng cà phê muối, 2g. Rồi bây giờ thì mình nấu thêm 5-7 phút nữa để cho nó tan cái gia vị này ra ha. Mắm nêm thì em đã đi ăn ở quán, ở Đám rất nhiều rồi, cái món mà bò hấp chấm mắm nêm nhưng mà em vẫn chưa có hài lòng với cái công thức này nó đã thuyết phục em bởi cái hương thơm và cái vị đậm đà. Thì hôm nay em chia sẻ đến anh chị và các bạn, cứ nấu cho tan gia vị rồi mình nếm lại theo khẩu vị của mỗi gia đình. Sau khi mà em nấu sôi được 5 phút rồi em nếm lại ha. Vị của nó vừa ăn đậm đà rồi đó.
mà hơi thiếu chua một chút. Bây giờ em sẽ cho thêm vào đây á, một muỗng canh nước cốt chanh. Thì cái này anh chị cho nước cốt chanh hoặc là mình cho cái giấm cũng được. Thì cái độ chua này á tùy thuộc vào cái trái thơm. Trái thơm chua nhiều á thì có khi mình không phải thêm chanh mà mình còn phải nêm thêm đường nữa, cho nên là tùy mình có thể nêm nếm lại ha. Vừa ăn tuyệt vời luôn. Bây giờ em tắt bếp luôn và để nguội rồi anh chị bảo quản ở trong cái keo lọ, mình để trong ngăn mát tủ lạnh á, dùng được 4-5 ngày. Mắm nêm nè, bún thịt luộc mà chấm mắm nêm thì xuất sắc luôn, hoặc là chấm với lại rau luộc cũng ok. Khi ăn anh chị cho thêm một ít ớt bằm và một ít thơm bằm vào đây nữa. Khi làm mắm nêm á, thì anh chị lưu ý là trên thị trường á, mắm cốt á, đậm đặc, và một loại nữa là người ta pha chế nó vừa ăn nhưng mà nó đậm đà, và một loại nữa nó loãng hơn. Thì anh chị chọn cái loại á, vừa ăn đậm đà á, thì về mình làm theo cái công thức em chia sẻ đây á, là chuẩn, sẽ ngon, nó đúng với cái công thức mà em làm ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video lần sau.